Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn inbox chứng từ từ sổ nhật ký chung vào phần mềm Smartbook. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đăng nhập vào phần mềm để lấy file inbox. Sau khi đăng nhập, chúng ta vào chỗ nhập liệu này, Excel import. Ở trong này thì các module Smartbook đều hỗ trợ file import bằng Excel hết. Thì để import sổ nhật ký chung, chúng ta sẽ import bằng file sổ tổng hợp. Ở đây chúng ta chọn cái file sổ tổng hợp, sau đó ấn template để tải cái template này về. Mình sẽ để ngoài desktop nha. Ở đây có một file sẵn rồi thì mình sẽ thay thế nó luôn. Sau khi tải về thì cái file sẽ được mở lên trực tiếp. Thì trong cái file import thì sẽ có hai sheet. Một sheet là hướng dẫn, là cái sheet đang mở sẵn đây. Còn một sheet là sẽ là cái sheet chứng từ chúng ta cần import. Thì qua sheet hướng dẫn thì chúng ta thấy là các tên cột thì sẽ có màu cam là các cột bắt buộc chúng ta phải tự điền thông tin. Còn cái cột màu xanh là các thông tin mà chúng ta có thể điền hoặc không, hoặc là trong một số trường hợp thì các trường thông tin này sẽ được lấy từ cái danh mục lên. Mình sẽ đi trực tiếp vào cái file import này luôn nha. Rồi, thì giả sử ở đây mình có một cái chứng từ, đây một cái file chứng từ. Thì file chứng từ này thì ở đây các bạn thấy là mình có ngày hạch toán nè, ngày chứng từ, số chứng từ. Thì ở đây mình làm mẫu trước thì mình ở đây mình có hai chứng từ, thì cái này số chứng từ nó giống nhau nè. Thông tin hóa đơn, chuyển giải, tài khoản nợ, tài khoản có nè, thành tiền và mã đối tượng. Rồi, thì mình sẽ làm thao tác để mình import hai cái chứng từ này vào hệ thống. Ở đây thì mình sẽ giữ hai cái dòng đầu tiên thôi. Chúng ta xóa hết mấy cái dòng này đi ha. Rồi, cột đầu tiên là cái cột số chứng từ, thì cột này tạm thời chúng ta để lại sau nha. Ngày trước thì ngày chứng từ này chúng ta có bữa này qua. Tiếp theo là cột loại tiền. Thì ở đây các chứng từ này đều là Việt Nam đồng hết, thì mình để nó là Việt Nam đồng luôn. Tỷ giá đối với các chứng từ Việt Nam đồng tỷ giá là 1. Diễn giải nè, tại đây số chứng từ của phần mềm khác nè, thông tin hóa đơn nè, diễn giải nè. Đây ở cái cột diễn giải down này là cái diễn giải chi tiết. Thì nếu như mà mình không điền diễn giải chi tiết thì sẽ tự lấy từ cái diễn giải ở bên chứng từ qua. Này thì mình để trống ha. Ở đây là tài khoản thì có tài khoản nợ, tài khoản có nè, thì mình copy qua đây thôi. Cột courier mail là cột tiền nguyên tệ. Thì cái cột tiền nguyên tệ này đối với Việt Nam đồng thì nguyên tệ này nó cũng bằng với lại cái cột tiền Việt Nam đồng, thì mình cứ copy qua. Đây, cái cột tiền Việt Nam đồng, tiền quy đổi, thì nếu như mà mình để trống cái cột này thì hệ thống sẽ tự biết, sẽ lấy cái tiền nguyên tệ này từ cái cột courier mail này. Mã nhân viên thì cái nối mấy chứng hạch toán này mình không cần, mình bỏ qua ha. Mã nhà cung cấp thì ở đây chứng từ này, hai chứng từ đều liên quan đến nhà cung cấp, công nợ 331 thì mình sẽ copy cái mã đối tượng qua này. Tiếp theo sau đây là mình sẽ đến cái phần thông tin hóa đơn. Thì ở đây mình có cái cột về hóa đơn, mình có lưu ý đến cái cột là tiền trước thuế nè. Thì ở đây cái dòng này là chứng từ thanh toán ha. Chứng từ này là đầu chứng thanh toán thì mình xóa cái này đi. Còn đối với chứng từ mà liên quan đến hóa đơn là chứng từ này thì mình có cái số tiền này, số tiền trước thuế vào đây thông tin hóa đơn. Thì ví dụ ở đây mình có số hóa đơn, ngày hóa đơn này, thì mình sẽ copy vô luôn số hóa đơn này, rồi ngày hóa đơn. Thì như vậy là đã đủ thông tin rồi ha. Như vậy đã đủ thông tin để import rồi. Thì mình có một cái lưu ý là
khi mà mình import từ một cái phần mềm khác qua thì mình nên lưu cái số chứng từ này vào một cái ô, một cái cột ở trên phần mềm SmartBook để có gì chúng ta đối chiếu và chúng ta tham khảo kiểm tra nó tiện cho mình hơn. Thì ở đây mình sẽ mượn một cái trường, thì mình sẽ mượn cái trường diễn giải tiếng Anh nè. Thì trong trường hợp mà diễn giải tiếng Anh dùng thì các bạn có thể dùng diễn giải tiếng Hàn hoặc là một số trường thông tin khác. Thì đây, ví dụ mình ở đây mình sẽ mượn trường diễn giải tiếng Anh nha. Số chứng từ. Rồi thì quay ngược lại đây thì mình có cột số chứng từ ha. Thì ở đây mình biết là cái cột đầu tiên là chứng từ số 1 thì mình để là auto 1 để hệ thống tự đánh số chứng từ nè. Còn cái chứng từ số 2 là auto 2 thì mình sẽ đánh đây. Cái dòng dưới cũng thuộc chứng từ auto 2 luôn, thì mình sẽ copy auto 2 vào. Thì như vậy thì chúng ta đã hoàn thành được cái file import. Thì ở đây mình sẽ lưu lại và mình import thử ha. Mình sẽ lưu lại nè. Các bạn không cần tắt nha, mình chỉ cần save lại là được rồi. Mình vào lại đây ha. Mình sẽ chọn lại cái file lúc nãy ở template.jl nè, ở desktop nè. Mình sẽ open. Ở đây mình sẽ read file Excel để đọc dữ liệu từ cái file này. Thì sau khi đọc thì các thông tin của chứng từ sẽ được load lên cái giao diện này. Trong trường hợp mà có một số cái dòng chứng từ nào bị lỗi thì hệ thống sẽ báo thông tin lỗi lên đây để mình biết, mình kiểm tra, mình sửa lại cái file template và mình đọc lại file để mình import. Thì ở đây các bạn có thể kéo qua để thấy đều đều của thông tin nè. Đây. Rồi mình sẽ import thử ha. Hệ thống báo là trong một số trường hợp nếu như mà số chứng từ mà nó có rồi tức là mình không để dạng auto này mà mình để cụ thể số chứng từ thì hệ thống sẽ tự ghi đè lên cái số chứng từ cũ. Đây mình viết nha. Thì báo là import thành công ha. Rồi thì chứng từ sau khi import thành công mình sẽ kiểm tra nó nằm ở trong cái phần chi tiết hạch toán này. Thì sẽ vô thử nha. Chứng từ của mình là tháng 1 năm 2023 23 310123 nè. Để xem. Rồi. Thì mình xem thì ở đây có hai cái chứng từ đầu tiên là hai chứng từ kích chuyển. Còn ở dưới đây là cái chứng từ mình vừa import thì ở đây nó có tháng 4 tháng 5. Hai chứng từ trên này là mình import lúc đầu nên nó có vậy đó. Còn ở đây thật ra nó chỉ có hai chứng từ này thôi. Thì cái mục đích của mình là mình xem cái kết quả khi mà mình import hai chứng từ để mình biết được một số cái trường thông tin. Ví dụ như ở đây bạn có thể kiểm tra được là một cái số thông tin nó có lên đầy đủ chưa nè. Ví dụ thông tin hóa đơn nè, cái thông tin mình cần thiết thì mình có thể kiểm tra. Thì để sau này khi mà mình làm file nhiều, mình import xong thì nó sẽ đầy đủ thông tin cho mình. Rồi diễn giải của chứng từ cũ nè, thông tin nhà cung cấp nè, diễn giải này, hạch toán nè. Thì đó là mình làm một cái file để mình import để cho các bạn nắm được thao tác import trên phần mềm ha. Còn bây giờ mình sẽ đi vô một cái file cụ thể là để mình chuyển đổi từ một số phần mềm khác để đi vào SmartBook. Thì ở đây mình có 4 file, một file sinh nhật ký chung nè, tài khoản, nhà cung cấp với lại khách hàng. Thì mình sẽ làm lần lượt từng file. Thì đầu tiên tạm thời mình sẽ gác file này lại đi, mình sẽ làm cái phần danh mục trước. Thì ở đây mình sẽ làm cái nhà cung cấp trước nha. Rồi thì ở đây là file nhà cung cấp, nhà cung cấp thì mình thấy một cái file nhà cung cấp thì mình sẽ có mã nè, tên, địa chỉ và mã số thuế là những cái thông tin căn bản. Rồi thì mình sẽ làm một cái file để import SmartBook. Thì ở đây mình sẽ thu nhỏ cái này lại cho nó dễ nhìn xíu. Rồi. Ở đây thì đối với các danh mục thì trong phần mềm SmartBook có một đặc điểm là mình không có dấu và sẽ được viết hoa lên hết ha.
ví dụ như ở đây cái mã này nè là qua Smartbook sẽ là phải một mã khác, đó là bắt buộc. Rồi cái mấy mã này cũng vậy, thì mình sẽ chuyển đổi cái danh sách mã này qua cái danh sách mã phù hợp bên Smartbook, thì mình sẽ chuyển đổi bằng cái Unicode ha. Mình sẽ copy nè, ở đây mình sẽ ấn vào trong cái Unicode á, nó có một cái công cụ để giúp mình chuyển mã nhanh á. Thì ở đây khi mà mình vô đây á thì cái nguồn sẽ là Unicode, chuyển qua Unicode luôn. Ở đây mình sẽ chọn là sang chữ hoa và loại bỏ dấu, thì nó sẽ phù hợp với định dạng của Smartbook. Cũng như là trong trường hợp mà các bạn sau này mình sẽ chuyển đổi qua một số cái hệ thống ERP hoặc là phần mềm nước ngoài á, thì đa phần các phần mềm nó cũng không có hỗ trợ dấu, nên mình có thể chuyển đổi luôn để sau này có thể áp dụng được cho hệ thống ERP của các bạn để chuẩn hóa. Sau khi mình tích cái này rồi thì mình sẽ ấn chuyển mã nha. Thì sau khi chuyển mã thì hệ thống báo chuyển mã thành công nè. Mình sẽ lên cái chỗ đầu tiên là mình sẽ Ctrl V để cho nó bắt ra cái thông tin sau khi được chuyển mã. Thì các bạn thấy nè, thì ví dụ như cái Thăng Long này, các bạn thấy khi mình chuyển mã này, Bùi Thị Điệp này, Bắc Hà này. Thì khi mà mình chuyển mã xong á, có một cái là trong một số trường hợp á, cái mã này ví dụ như cái Thăng Long mình đi, nó có thể trường hợp nó bị trùng tên sau khi chuyển á, thì ở đây mình sẽ dùng hàm cao để mình đếm mà mình tìm xem coi nó có bị trùng hay không, để mình biết mình đặt cái tên mới cho nó khỏi bị trùng. Thì nó cũng đơn giản thôi, các bạn dùng kéo ít nha. Ở đây mình sẽ chọn, mình sẽ đếm coi cái này xuất hiện bao nhiêu lần trong cái chuỗi này. Ở đây mình sẽ lọc để mình tìm ra. Ctrl Shift L nha. Ở đây mình sẽ tìm này. Các bạn thấy ở đây nó có mấy cái số ngoài 1 thì mình sẽ sâu lên để mình đánh tên lại cho nó. Như ở đây này, các bạn thấy này. Ví dụ đây, ở đây có ánh sao này, có 2 cái thì nó sẽ bị trùng, thì ở đây nó cũng ít thôi. Thì cách đơn giản nhất để các bạn đổi trùng á, thì đối với mình thì khi mà mình tìm á, thì sau này khi học toán gì đó thì mình cũng xem cụ thể theo cái tên nè, để mình đổi thì chỉ mình ví dụ mình sẽ đặt 1 thôi, mình sẽ đổi theo cách đơn giản nhất thôi. Khác nè, cứ nguyên nha. Thì qua thao tác như vậy thì mình đã đổi được cái mã chuyển phù hợp với cái tương đương Smartbook rồi. Thì khi mà có danh sách mã này á, thì việc của mình á, mình chỉ đơn giản là copy vô một cái template phù hợp với trong phần mềm là trong danh mục cung cấp. Các bạn thấy sẽ vô đây, nó có một cái tem mẫu để mình import. Ví dụ mình sẽ đưa vào desktop luôn nha. Thì cũng tương tự ha, một sheet hướng dẫn, một sheet là chỉ một chi tiết. Mình qua đây thẳng luôn đi ha. Ở đây có mã này, có tên, mã số thuế, địa chỉ, mấy thông tin quan trọng ha. Còn mấy thông tin này á thì cái hạn thanh toán này, cái thuế suất hay phát sinh, tài khoản chi phí, thì cái tài khoản này là mình quan trọng nè. Mình phải tài khoản thường thì nó sẽ phụ tương ứng với lại cái loại tiền giao dịch đối với cái nhà cung cấp hay khách hàng đó. Đó là ví dụ như là 3311 thì của Việt Nam đồng, 3312 thì USD, kiểu vậy. Currency ID này cũng vậy. Rồi rate thì mình cứ để 1. Van thì nó sẽ sẽ cùng với lại cái tài khoản API account này luôn. Thì có cái file này rồi thì nó đã thỏa tất cả các điều kiện của phần mềm rồi á, thì các bạn chỉ việc copy theo cái cột này thôi, mã này, tên này, địa chỉ này, mã số thuế này, copy vô đây là được ha. Thì cái thao tác này mình sẽ không có làm nha. Thì mình quan trọng nhất là cái cột này nè. Cái cột này á, thì sau này khi mà mình chuyển đổi mã trong cái file nhật ký chung nó cũng rất là quan trọng, nên mình lưu lại nha. Cái này thì mình bỏ qua ha. Rồi mình đi tiếp cái file tiếp theo là cái file khách hàng ha. Đây thì file này thì nó cũng tương tự như kia, thì mình sẽ làm nhanh ha. Ví dụ 15 nè, chỗ này thì kéo một xíu.
copy ha, Ctrl C này, Ctrl Shift F6 là cái tổ hợp phím tắt để bật cái này lên. Chữ Hoa này bỏ dấu chuyển mã. Cái này cũng tương tự nha, mình cũng sẽ dùng cái cạc ít thôi. Đây, để nó xuất hiện bao nhiêu lần thôi. Sẽ cần giúp cờ này. Đây. Này, mấy mã này xuất hiện 2 lần ha. Mình cũng đặt là Shift 1 thôi. Rồi, ok ha. Rồi, đó là mình xong cái 2 khách hàng rồi đó. Tiếp theo mình sẽ đi tới cái hệ thống tài khoản. Thì ở đây là cái hệ thống tài khoản của một cái hệ thống tài khoản. Thì trong phần mềm SmartBook á, là hệ thống tài khoản của mình là nó sẽ cái tay tổng hợp này, các bạn vô trong cái danh mục tài khoản này, thì cái hệ thống tài khoản bên mình đặc thù là nó sẽ là 7 chữ số. Thì ví dụ mẹ nó này 111 nè, cấp 2 là 111 thì nó luôn luôn thêm mấy số 0 để cho nó đảm bảo là đủ 7 ký tự đó, 7 chữ số đó. Thì bây giờ mình sẽ quy đổi cái này ra thành 7 ký tự ha, 7 ký tự để cho mình có thể so sánh và mình bổ sung vào trong phần mềm. Thì ở đây mình sẽ dùng cái hàm len nha. Mình sẽ dùng ví dụ như ở đây là mặc định của mình là 7 ký tự này, mình sẽ đếm cái này. Thì sau khi đếm á, thì mình sẽ lấy cái số này mình nhân với lại cái người ngủ cho 7 số này nha. Đó, là nó sẽ ra được cái hệ thống tài khoản của bên mình nha. Cái 7 này thì mình mặc định đây, thì mình sẽ ra được hệ thống tài khoản của bên mình. Thì khi mình có cái hệ thống này rồi á, thì giả sử ở đây là có một cái hệ thống tài khoản cơ bản của thông tư 200 nha. Mình sẽ xuất Excel ra nè. Đây rồi. Ok ha, thì mình sẽ copy ví dụ cái hệ thống tài khoản này, mình sẽ qua lại cái file này. Vì của mình cần biết á, là mình muốn biết được là cái tài khoản nào trong trong cái tài khoản này nó chưa có trong hệ thống để mình biết để mình bổ sung vô hệ thống tài khoản ha. Rồi, ví dụ ở đây là cái hệ thống tài khoản có sẵn trong hệ thống nha, thì mình sẽ cũng sẽ dùng cái hàm cao thôi. Mình sẽ xem cái mã tài khoản này nó đã tồn tại ở trong cái hệ thống tài khoản chưa. Nếu chưa thì mình biết để mình bổ sung ha. Thì mình sẽ dùng cao biết này. Đây. Đây, mình sẽ đếm có tồn tại chưa. Này, nó 1 là nó đã tồn tại rồi ha. Chống này. Rồi, đây mình sẽ lọc ra nha. Đây, mình cũng lọc ra thôi. Ở đây, thì khi mà lọc ra thì mình sẽ biết được các tài khoản nào cần bổ sung vào trong phần mềm rồi. Thì mình chỉ đơn giản mình sẽ copy. Ví dụ ở đây mình sẽ tạo thêm một sheet nữa nha. Sheet nha. Cao hơn. Thì mình có tên tài khoản này. Rồi có đây có tên mã tài khoản này, có tên của nó. Bên mình cũng có hỗ trợ tên tiếng Hàn cho báo cáo á. Thì mình có cột tên tiếng Hàn mình có điền vào á. Thì đối với cái tài khoản này, nếu như mà nó nhiều các tài khoản chưa có thì mình cứ gửi, các bạn cứ gửi cái hệ thống tài khoản này cho bên mình, thì bên mình sẽ inbox vào phần mềm, chứ các bạn không phải ngồi tạo từng cái. Ok ha, thì vậy là mình đã xong cái hệ thống tài khoản này với lại hai cái này. Thì bây giờ đi vô cái file chính của mình, cái file nhật ký chung, thì mình sẽ làm file nhật ký chung này nha. Thì đầu tiên mình
sẽ xem qua cái file này trước nha. Mình có thông tin đầu tiên là ngày hạch toán nè. Cái cột này thì không quan trọng, mình xóa cũng được. Ngày chứng từ, số chứng từ, thông tin hóa đơn, diện giải chung, diện giải chi tiết, rồi tài khoản nợ, tài khoản có nè. Cái này mình bỏ lọc được. Phát sinh nợ, phát sinh có nè. Rồi các thông tin loại chứng từ là gì, cái cột này cũng không quan trọng, mạng đối tượng, tên đối tượng. Rồi bây giờ mình xem cái file nhật ký chung này nha. Ví dụ một cái chứng từ nè thì nó sẽ lặp lại ở hai dòng, một bên nợ, bên có này. Thì cái cách của bên thì mình import á, thì theo cái hệ file bên mình á, thì mình chỉ cần cái dòng mà tài khoản nợ, tài khoản có và số tiền thôi. Thì cái dòng này mình sẽ bỏ đi được. Thì ở đây mình sẽ đầu tiên á, mình sẽ như cái file này nha, mình sẽ bỏ đi những cái nào mà phát sinh có nha. Thì mình sẽ những cái thằng nào mà nó bị trống, những thằng nào mà có tiền của phát sinh có thì mình sẽ bỏ đi. Mình sẽ xóa luôn những cái dòng này nha, bởi vì nó kiểu nó bị thừa, delete đâu nè. Mình mở lặp lại nha. Thì như vậy thì một cái từ nó chỉ còn lại một cái dòng theo đúng cái file GL của bên mình thôi. Thì mình sẽ coi sơ vào. Thì trong cái file này á, thì đầu tiên là các chứng từ mà liên quan đến kho á, thì mình sẽ không import trong GL. Với lại các chứng từ mà kết chuyển còn lại là mình có thể import được hết trên tất cả trên GL ha. Thì ở đây ví dụ ở đây mình có một cái sheet này là sheet chuẩn đi, thì mình sẽ giữ lại cái sheet này nha, mình copy ra để mình thao tác thôi. Chuẩn này nha, cái này mình cứ để vậy đi. Rồi ở đây thì ví dụ như các chứng từ mà liên quan đến kho thì mình sẽ loại ra, mình sẽ không có để nó ở đây. Thì ở kho thì nó sẽ các chứng từ mà liên quan đến hạch toán tài khoản 1 năm, ví dụ 151, 152, 153, 154, 155 thì mình sẽ mang nó qua một bên, mình sẽ không có để này. Thì mình sẽ lọc ra dần dần, mình sẽ chừa lại các chứng từ mà mình import được thôi ha. Thì ở đây nhé, thì mình sẽ làm cái công thức Excel để mình tìm được những cái nào mà nó thỏa cái điều kiện để mình lôi nó ra. Thì mình sẽ dùng, ví dụ nếu mà mình sẽ dùng tới hai cái ký tự đầu á của hai cái ô này, nếu mà nó chứa tài khoản 1 năm á thì mình sẽ lọc nó ra. Thì như thế này ha, bằng nếu hoặc là bên trái của cái thằng này, hai ký tự này bằng 1 năm, tài khoản 1 năm á, hoặc là bên trái của thằng này, bên trái của cột tài khoản có á, hai ký tự cũng bằng tài khoản 15 1 năm luôn. Thì xong đó mình sẽ đóng cái hoặc lại ha, thì mình sẽ để nó là true, thì nó sẽ 1 nha, còn kia nó sẽ là 0. Rồi cái này mình Ctrl Shift qua trái nha, nó sẽ bôi hết cái này. Mình sẽ Ctrl Shift L để lọc lại này. Cái này mình chạy kéo xuống ha. Cái file này thì nó không có để nó cái không á, nó đang để cho nó trống á, thì mình kiểu này mình viết. Rồi thì các bạn thấy nè, ví dụ hai cái dòng này nhá, nó liên quan đến kho này, trong kho thành phẩm này, thì mình sau này mình phải làm cái import bên kho á, nó để số 1 này. Thì cái dòng này á thì mình sẽ không import GL nữa, và mình sẽ loại ra. Các bạn thấy này, ở đây cũng vậy này, nó tìm được những cái dòng như vậy, thì mình sẽ loại những cái dòng như vậy ra ha. Này, mình sẽ loại dần ha. Rồi, ví dụ ở đây mình sẽ loại ra ha. Mình sẽ lấy cái thằng 1 này. Ở đây á thì mình sẽ copy qua một cái sheet khác những cái dòng này nha,
đừng xóa đi. Đây, mình sẽ copy qua đây. Sau khi mình copy rồi mình mới xóa nha. Bên này mình sẽ xóa mấy thằng này đi, bỏ nó. Mình vẫn đảm bảo là cái này là nó đầy đủ hơn. Cái này là no import GL nè. Rồi mình vẫn giữ lại để mình sau này mình có cần thì mình đối chiếu, mình kiểm tra các chứng từ ha. Tiếp theo là một cái điều kiện nữa mình dễ nhận thấy á, ở đây là ví dụ như các cái bút toán kết chuyển á, thì ở đây nè, cái chuyển nè, thì cái file Excel mà của từng cái hệ thống á, nó cung cấp với nhau thì các bạn dựa vào đó thôi. Ví dụ như ở trong này á, thì chẳng hạn như ở đây mình có cái cột loại chứng từ của phần mềm này, nó để là cái chuyển lại lỗ này, thì mình sẽ lọc những cái nào mà cái chuyển lại lỗ ra mình copy đi, thì ở đây mình sẽ lọc cái nó đi thôi. Đây, mình sẽ lọc, mình bỏ đi ha. Đây ha. Mình giữ chung một sheet thôi. Thì ở đây thì mình thường hay là mình sẽ hay ở đây là nó có một số cái chuyện rồi. Ở đây mình thể bôi vàng, mình thường theo cái đoạn mỗi đoạn thì mình sẽ bôi vàng riêng. Đây, mình sẽ xóa đi các cái dòng này nha, loại ra rồi mình sẽ xóa đi. Tiếp theo là có một số chứng từ như là các chứng từ liên quan đến kho thì mình cũng phải loại ra, thì mình sẽ kiểm tra nó. Ví dụ cái chứng từ liên quan đến như là bán hàng đó, ghi nhận doanh thu từ việc bán hàng á, thì mình cũng sẽ loại ra. Thì cái doanh thu đó, nó sẽ là 511 bên này nè. Đây, thì mình cũng sẽ loại những cái dòng này ra thôi. Để mình kéo xuống đi ha, cũng sẽ loại luôn cái này ra. Ok nha. Mình sẽ kéo một xíu ha, tại nhìn nó hơi khó chịu. Đây. Mình sẽ xóa mấy cái chứng từ này đi nha. Rồi, ok. Thì các hạch toán liên quan đến kho thì nó sẽ có 1 năm là hết rồi nè. Rồi bán hàng thì vậy như là đã khá là hết rồi. Thì ở đây mình sẽ kiểm tra qua ha, sẽ kiểm tra qua một lần nữa. Thì các bạn có thể coi ở đây một số có thể định khoản liên quan đến kho là hết rồi.
Ở đây thì lúc nãy mình sẽ sót một cái là các dòng thuế, cái dòng thuế của cái doanh thu á, của các doanh thu, hoặc là cái dòng thuế của các chứng từ mà liên quan đến các chứng từ mà liên quan đến ờ, liên quan đến cái phần mua hàng của mình mà liên quan thuế á, thì mình lúc nãy thì chắc chắn nó sẽ sót. Thì cái cách mà mình kiểm tra lấy cái đó thì mình chỉ có phải lấy 2 lần thôi, cái đó bắt buộc chứ mình cũng không biết cái cách nào để lấy nhanh một lần hết. Thì ở đây mình có cái số chứng từ này, thì bây giờ mình sẽ tìm coi những cái dòng nào mà thuộc những cái chứng từ này thì mình sẽ lôi nó ra. Thì mình sẽ không dùng hàm cao thôi, hàm cao thôi, mình cứ đếm thôi. Nè, mình sẽ đếm nha, mình sẽ đếm coi trong cái số chứng từ này nè, trong khi còn cái nào của cái thằng này không. Cái số chứng từ của hệ thống cũ rất là quan trọng, lưu ý cái đó với mình. Đây, bạn thấy nè, này, cái dòng thuế này đó. Cái này thì mình sẽ có cái blank đi nha. Mình sẽ thấy cái dòng thuế này, bán hàng này, thuế đầu vào, thuế đầu ra này, mua hàng nè. Mình sẽ coi sơ qua thử ha. Mua hàng, bán hàng đó. Thì nói chung là tất cả các loại thuế nó sẽ đẩy cái loại thuế thì nó sẽ một lần nữa nó sẽ đẩy lên đây. Thì khi mà các bạn mình import ở phiếu bán hàng á, nó sẽ có rồi, nên ở đây nếu mà mình đưa vào đây nữa thì nó bị thừa. Thì nhưng mà mình đã thao tác này, chúng đã biết cái chứng từ này rồi, giờ mình chỉ việc copy cái này ra thôi. Copy ha, rồi cho nó xuống đây, màu từ đã. Thì cái này thói quen của mình là quen này, nó nhăn ra xíu rồi đang xóa đi. Thì bây giờ mình có thể xem qua coi cái chứng từ nó như thế nào cũng được. Thì theo mình cái thao tác á, thì nếu mà trong trường hợp có một số trường hợp đặc biệt á, thì các bạn cứ làm y như cái thao tác như mình lúc nãy. Thì mình cứ làm cái nào đó để mình đếm, mình tìm ra để mình copy ra thôi. Thì nó sẽ đảm bảo cho mình là cái file này nó sẽ ok cho mình thôi. Rồi bây giờ coi như cái file này ok nha. Rồi thì mình sẽ từ cái file này rồi bây giờ mình sẽ chuyển đổi qua cái file để mình import vào MacBook. Thì mình sẽ mở cái file template của MacBook vào. Đây, file này nha. Rồi, file này nha. Rồi, thì ở đây mình có cột, đầu tiên là cột ngày chứng từ nè. Sẽ copy nha. Thực ra ở đây nó sẽ có một số cái thông tin nó chưa có được kia. Ví dụ như ở trong này có số tài khoản này, cái mã này. Thì mình sẽ config cái file này trước đi. Sau đó rồi mình sẽ import sau nha. Mình tắt cái này đi nè. Và bây giờ đầu tiên mình sẽ quy đổi cái tài khoản. Thì cái này nó đơn giản lắm. Ở đây các bạn cứ dùng hàm VLOOKUP thôi. Mình đã có sẵn cái này rồi. Cái cũ này, tài khoản cũ này, tài khoản mới này. Thì mình sẽ copy qua thôi. Mình sẽ làm một cái sheet tài khoản. Tài khoản thì mình copy qua đi, mình copy qua luôn cũng được. Thì bây giờ copy nè, rồi thông tài khoản cái này bỏ đi. Rồi tài khoản nha, một cái nè, mình cắt đi ha. Rồi tới tiếp theo là nhà cung cấp và là khách hàng. Mua copy này, rồi copy. Mình sẽ tắt đi không có bị nhầm. Khách hàng mua copy này, cái chung của tụi mình. Ok rồi
lưu lại một cái nha. Rename nó đi, tài khoản này, nhà cung cấp này. Rồi ok, thì ở đây mình có cái file này. Cái file này thì mình sẽ quy đổi thôi cái tài khoản này. Thì ở đây mình, chỗ này nó có mấy cái công thức cũ á. Thì nếu mà các bạn sau này ví dụ cùng một cái file này mà các bạn phải import nhiều lần thì các bạn cứ giữ nguyên mấy cái cột này luôn. Sau này chỉ cần ấn cái nút kéo xuống thôi là nó tự nó chạy công thức. Thì nên ở đây mình sẽ giữ hai này lại. Ở đây mình sẽ về lập copy cái thằng này, xem cái tài khoản mới trong Smartbook tương ứng là gì. Bên này thì vậy là mình phải bỏ lọc trước ha. Cột thứ 6 nha bạn, R1 đến nhân sẽ 6 là ô số 6 nha. Kéo xuống một xíu để cho nó ngoài hết này. 6 không. Đây nó sẽ ra được không? Cái này là nó sẽ bắt đầu từ đây, mình nên bỏ lọc thì bỏ lọc. Ở đây mình nên bỏ lọc đúng không? Thì ở đây mình sẽ là từ số 4 nha, từ số 4. Ở đây mình sẽ sửa lại cái chỗ này từ số 4 để cho kéo mấy cái dòng ghép nó đổi số 4. Thì đây là hệ thống cũ rồi thì chắc chắn kéo xuống rồi. Tương tự ha, cái này có những cốt này. Xem tài khoản mới là gì. Đây cũng có Ctrl Shift xuống nha. Cột số 6 chính xác. Rồi ok. Ở đây mình nên Ctrl L. Ở đây mình lọc thử coi. Mình lọc mình xem nó có gì khác biệt không. Nó có NA nè. Tài khoản tiền ha, tài khoản tiền 4 số. Tài khoản tiền 4 số sao không có ta? Tài khoản tiền 4 số. 4 số ở đây mà không xem. A4. A4. F3 342 A4 ở đây luôn. Mình thử nha, mình sẽ copy cái thằng số này đi qua đây coi nó có được không. Được đó, đây số nó bị cái gì vậy, nó bị không có phải dạng value á. Mình copy cho nó nhanh không. Rồi thằng này tương tự thôi, bỏ này đi, xem chắc là một giống này nữa. Đây đúng rồi, đã xuống này. Các bạn đổi nhanh bằng cái Ctrl F nha, còn không thì cứ xuống cũng được. Ctrl F cho phổ cho lẹ. Thực ra không khác mấy lại được. Ok rồi, là xong rồi, đó là xong cái tài khoản ha. Rồi cái mã này thì bạn cũng về lookup thôi. Cái mã cũng rất quan trọng. Đúng rồi. Ở đây thì mình thấy á, là cái mã đối tượng của cái phần mềm mà của tùy hệ thống á. Ví dụ như hệ thống này á, 331 này, rồi 131 hình như là chung luôn á. Cái chung lời mình đọc thử mình xem. Xong nó lọc luôn. Thì ví dụ ở đây là mình xem là một nè, mã đối tượng nè, nó một ô này, 131 cũng là một ô này, một ô này, nó đều là một ô này hết. Thì trên Smartbook á, thì mình phải tách ra chứ mình không để gom chung như vậy được. Nó sẽ có cột mã nhà cung cấp riêng, khách hàng riêng. Thì mình sẽ
viết ra để cho nó query. Mình sẽ làm theo cái giống dạng này nè, để mình biết được cái nào 331 thì mình sẽ lấy cái mã đối tượng để cho nó vào cái cột vendor của cái Smartbook á. Thì ở đây mình sẽ lấy copy. Bây giờ cái chỗ này mình nên đăng chữ tài khoản nợ này, tài khoản có này, đăng một xíu để cho nó rõ. Rồi cái này là mình kiểm tra kho này. Còn cái này là lấy các dòng thuế nha, các dòng thuế. Ok, rồi bây giờ tới mình sẽ lấy vendor này, customer này. Cái 141 mình sẽ lấy là employee, nhân viên. Mình làm tiếng Việt nha. Ok, rồi cái vendor thì mình sẽ dùng cái giống cái if này ha. Thì đây là mình sẽ lấy là nếu như mà cái 3 ký tự, cái ô tài khoản 3 ký tự mà nó là 331, hoặc là cái thằng này cũng là 331, thì cũng cái ô tài khoản có nếu mà là 331 thì mình sẽ lấy ở cái ô giá trị, ở cái ô đối tượng này. Còn nếu như mà không thì mình sẽ để trống. Đó, các bạn thấy nè, ví dụ 331 này, 331 này. Đó, thì nó sẽ lấy cái mã đối tượng lên cho mình. Tương tự ha, thì mình sẽ lấy cho cái thằng customer thì cái này chỉ sửa lại cái chỗ này thôi, thành 131 này, 131 này, kéo xuống đi, lát nữa mình sẽ sau. Cái này là 141 này, 141. Ok, rồi em thấy này. Ví dụ như cái thằng này, cái bút toán này, toán nó nhấn 131 này, nó sẽ có điền vô. Rồi, ok. Vậy là mình có được cái này theo cái danh mục cũ mà mình đã tách ra được rồi. Thì bây giờ mình theo cái mới là cái gì thì mình sẽ lookup ra. Thì ở đây mình sẽ lookup cái ô này. Thì mình để đẹp á, mình có thể là nếu mà cái chỗ VLOOK cái mã này mà nó không có trống thì mình lookup, thì mình làm vậy đi ha. Nếu cái ô này nó khác rộng thì mình sẽ lookup cái giá trị của nó qua cái sheet nhà cung cấp. Đây, mã cũ này, mã mới này, 5 ô thứ 5 F4,5. Yes, nó tự điền lại, nó tự sửa cho mình. Tại mình thiếu cái trường hợp mà nếu như mà nó không có thì nó làm gì, bổ sung lên để nó nhanh. Rồi, đó, các bạn thấy là mình từ cái mã cũ mình có được cái mã mới rồi, nhà cung cấp này, và mã mới hết. Đó, mã mới rồi. Rồi tương tự là new event, rồi new code, new chữ nha. Rồi mình sẽ new code nha, như bên code thì cũng vậy ha. Nếu thằng này khác rộng thì sẽ về lớp code nó, tìm nó ở bên cái sheet khách hàng này. Đây cũng là cột thứ 5 ha, cái 4,5 không. Đây, các bạn quên cái trường hợp kia, các bạn ở đây mình phải phẩy ra cho mình nháy. Rồi, ok. Rồi, nhân viên thì lúc kia mình chưa làm, bây giờ mình sẽ làm luôn. Ở đây ok, đây nhân viên kết, mình xem thử nó có cái trường hợp nào đặc biệt không. Bật lăn là không sao. Rồi
Ok, như nhân viên ha, thì ở đây mình có cái nhân viên tài khoản cung cấp khách hàng. Ok, thôi bây giờ mình làm từ cái hệ thống này file nhân viên nha. Ở đây mình sẽ lọc đi. Ở đây nó người ta không có một cái tài khoản 141 nào của nhân viên luôn, không tự có sai đâu. Ở đây mình khỏi bên này mới đúng không? Rồi, đây nhé. Đây, mình thấy đây là cái nhân viên ha, là cái mã nhân viên. Thì ở đây cũng ít thôi, nó cũng không có nhiều. Thì ví dụ mình sẽ tạo đi, sẽ thêm một cái này là nhân viên này. Ok. Mình sẽ copy cái cột này đi, mình lọc ra đâu. Thì ở đây, ví dụ ở đây nhé, mình sẽ dùng cái bỏ những cái nào mình nó trùng đi, còn 4 cái này, 1, 2, 3, 4. Thì ở đây đó, thì bây giờ mã mới với Smartbook thì cứ làm theo cái quy tắc kia, để bạn cần chúng VC C6 này sang chữ hoa loại bỏ dấu chữ hoa nha. Ok. Rồi. Đó. Thì ở đây nó không có trùng nữa là được. Thì rồi đây quay vào xong lại hết này. Này hết này thì sẽ nó không có cái xịt này quên rồi xem thử nè. Ok, có mẹ mới rồi. Coi thử kết nha, nên coi thử đầy đủ ha, có chấm hết rồi. Ok, vậy là xong. Mình đã config xong cái tài khoản quy đổi này, các thông tin nè. Rồi bây giờ mình sẽ copy qua cái file import Excel của Smartbook ha, lưu lại các rồi, ngày nhé. Cái cột này mình để sau cùng. Đầu tiên là cột này nè. Bây giờ ngày ở đây thì nó là đang là dạng Việt Nam đồng hết, thì mình cứ sổ xuống nha. Nó sẽ có một cái yếu tố là có một số cái tài khoản tiền chẳng hạn nó làm USD, thì mình có thể dùng một số cái hàm để mình có cái báo cáo chi tiết ra để mình về lookup ra theo cái chứng từ, nó cũng không có gì đâu diễn giải. Ở đây nó có một cái nhẹ chung, như nhẹ chi tiết mình copy vào luôn nha, làm cái ốc mục down nè. Rồi tài khoản thì các bạn có ở bên này, mình đã làm sẵn rồi, mình copy thôi. Đây bớt value ha. Rồi tiền thì nó nằm ở cột nợ này, copy thôi. Ok nhé. Ven nè, ven này đi, employ ven code, employ ven code đúng không? Mình có thêm cái mới nha, cứ Ctrl lên Ctrl xuống nó sẽ kéo xuống dưới cùng. Ở đây là ví dụ mình có ven code trước này, còn cái new và có cái new ở đây, copy nha, C ở đây, value. Ok, tới một cái employ, Ctrl lên nha, rồi Ctrl xếp xuống nha. Ok, rồi tiếp theo cái cột số chứng từ của cái phần cột, cái này nhất vật định phải copy. Cái này không cần diễn giải, không có. Cái cột thành tiền thuế này, cái cột này cũng khá là kia, mình sẽ để lại, mình sẽ làm sau luôn. Cột này nhé, bôi đỏ lên đi. Hóa đơn, số hóa đơn, ngày hóa đơn, số hóa đơn, ngày hóa đơn,
Đây, thông tin hóa đơn nó nằm ở đây. Có cái từng cái đi, có cái ngày trước, xong tới số này. Rồi, ok, cái này rồi, ngày số. Khó chịu quá, 15 nhé. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ xử lý cái cột hóa đơn. Thì ở đây mình thấy nè, ví dụ có một cái hóa đơn nhé, nó sẽ có dạng hai dòng. Một cái là tiền tiền thuế, một cái là tổng tiền. Thì mình sẽ phải lấy được cái cột này, đẩy vào cái ô này. Thì bây giờ mình lọc thôi, mình lọc mình xử lý trên cái file nào đây ta, mình xử lý file này luôn đi cho nó có đầy đủ thông tin, xong mình làm cho dễ. Rồi mình lọc. Bây giờ mình sẽ lấy những cái thằng này có thông tin hóa đơn ra, mình lọc nó đi. Thằng này chống mình bỏ nha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ hóa đơn thì nó sẽ có bên đầu vào và đầu ra, đúng không? Thường thì nó sẽ là đầu vào thôi, đầu ra đa phần các bạn nếu mà mình không có dịch vụ á thì nó cũng có rồi. Mình coi thử đây, đầu ra đúng không, và này nó không có này, có 333 không có ha. Thì ở đây nó chỉ là 133 thôi. Thì mình sẽ bỏ những cái tài khoản học dòng thanh toán của 133 đi. Rồi mình sẽ lấy những cái dòng này thì nó sẽ có cái tiền chịu thuế. Thì ở đây mình sẽ copy cái mình sẽ copy số chứng từ nè, số hóa đơn với lại cái số tiền. Đủ không ta? Thôi vậy mình copy nhiều đi, nhiều xíu đi. Mình sẽ copy hơi nhiều một xíu, mình copy hết cái đống này đi. Mình sẽ copy qua một cái xe khác nhé. Tìm name đi, hóa đơn. Nó chỉ là một cái sheet phụ thôi. Rồi bây giờ mình bỏ lọc đi, bỏ lọc nhé. Rồi ở đây mình sẽ dùng cái VLOOKUP tiếp, mình sẽ lấy theo cái số chứng từ với cái số hóa đơn. Có nhầm khi một cái chứng từ mà nó nhập nhiều hóa đơn á, nên mình sẽ lấy theo cái dạng hai cái ký tự này. Mình sẽ làm một cái ô trung gian ha. Ở đây mình sẽ thêm một cái cột trung gian nữa là số chứng từ và số hóa đơn. Ok, mình sẽ kéo xuống đi, kéo xuống ha. Này, nó sẽ có hai cột. Rồi bên này thì mình cũng sẽ có như vậy luôn. Mình sẽ insert thêm một cột nữa để nó lấy được ở đây số chứng từ và số hóa đơn. Rồi bây giờ mình sẽ dùng hàm nhé. Mình sẽ dùng cái đây, mình sẽ dùng cái VLOOKUP thôi chứ không hàm gì hết á. Mình sẽ nếu như mà là nó không có số hóa đơn thì mình để trống, còn nếu có số hóa đơn thì này, nếu cái ô số hóa đơn của nó để trống bằng nháy thì mình không làm gì hết. Còn nếu như mà
trường hợp ngược lại mình sẽ về lục cột cái ô này, nhìn cái thằng này để mình lấy được cái số tiền ha. Mình sẽ lấy cái ô này, mình sẽ cột số 2. Rồi mình xem thử nha. Ô này thì mình sẽ lấy cái gì dạng tiền. Mình thấy này, ví dụ nó có số hóa đơn này, có số hóa đơn này, thì nó có tiền hết này. Rồi giờ mình coi có trường hợp nào đặc biệt không nè, thì mình biết là có đó. Đây rồi thì ví dụ như cái hóa đơn cái nào mà nó một số thì nó lên ok rồi. Trong trường hợp nào mà nó lên nhiều dòng cơ thì ví dụ nha, cái hóa đơn này đi xem này, cái số chứng từ này nè, các bạn thấy nhá, ở đây cùng một cái số chứng từ, cùng một cái hóa đơn, thì ở đây nó có từng cái mặt hàng á. Ví dụ như cái mặt hàng thép này thì ở đây thì nó 700 này, cái mặt hàng này thì 1.800.000 này, cái mặt hàng này thì 2.500.000 nè, thì nó phải ứng với từng dòng hơn, nó phải ứng từng dòng. Thì ở đây mình ví dụ như cái ô này, cái tiền thuế của này nó tương ứng ở đây rồi thì mình chỉ copy qua cũng được. Bây giờ mình sẽ đếm thử nha, mình sẽ xem thử với có cái chứng từ mà nó nhiều dòng như vậy, xem nếu mà nó nhiều, nó ít thì mình làm tay luôn, mình khỏi cần công thức cũng được. Nếu mà nó nhiều để nghĩ công thức. Cái thằng 1 á là nó không cần phải gì hết rồi đó, chỉ có mấy thằng mà nó nhiều thôi. Xem nó nhiều không? Mấy thằng số S1 khá là nhiều, khá là nhiều, khá là nhiều, khá là nhiều. Nằm ở hai chỗ khác nhau. Cùng số chứng từ, cùng số hóa đơn, cùng cái thông tin khác luôn. Ví dụ đây mình sẽ coi các tiền cùng có hóa đơn cùng này, nói chung là cùng hết, không có gì khác cả. Chỉ khác số tiền ở đây thôi. Đây, cái này mình làm xong các bạn đợi xíu nữa. Mình tiếp tục nha. Thì ở đây á ở đây thì đối với những cái chứng từ nào á mà nó cái dạng á mình thấy là nó đều chung hết này, các thông tin nó đều giống nhau hết á, thì mình sẽ lấy cái ô này, mình sẽ lấy cái ô này bằng chính nó luôn, lấy ô này bằng chính nó luôn, chứ không cần phải VLOOKUP nữa. Thì mình sẽ ở đây nhá,
1 này nó khác một bên này thì mình sẽ lấy 9 bên kia luôn. Nó khác một. Mình bên có mình lấy qua nữa cũng được, thử nha. Copy. Mình lấy cái ô số 3 hả? Ô số 3 JKL số 3. Này, nó 1 này. Thì nếu mà cái này lớn hơn 1 thì nhỏ hơn 1 đi. Nhỏ hơn 1 thì để trong đó. Còn nếu như mà nó lớn hơn thì mình sẽ lấy ở cái ô này, ô tiền. Thằng này không thì nó một, nếu mà để trống thì nó lại khác. Nhỏ hơn 1. Nhỏ hơn 1 thì để trống. Em đi. Cái này nhỏ hơn 1. Hoặc đi, hoặc là nhỏ hơn 1. Hoặc là nó nháy thì mình sẽ để trống. Chứ không được. Vào đầu đây nhỏ 1 đi. Rồi, ok nha. Trống ra xóa vô nhé, nó đi. Ok rồi. Mình sẽ thấy mình sẽ lọc cái thằng này số 2 nha. Số 1 là nó đúng rồi đó, số 2 là số 2 mình sẽ coi số 2, số 3 với lại đây thì mình sẽ coi đây. Cái này thì đúng rồi, nhưng mà cái ô này á thì mình sẽ lấy của trên nó ha, trên nó một cái thì mình sẽ lấy được cái ô này. Đây, mình sẽ lấy cái ô trên nó để cho nó ra đúng. Nếu như mà cái tài khoản nó bằng 133 và cái số này lớn hơn 1 thì sẽ lấy ở trên nó, thì sẽ lấy cái ở trên gần nhất của nó. Mình sẽ thử nha. Nếu cái tài khoản này, lép của nó đi, lép cái tài khoản này 3 ký tự bằng 133 thì mình sẽ và cái này lớn hơn 3. Cái này cái cột này lớn hơn 1 chứ, lớn hơn 1 thì mình sẽ lấy cái số liền kề ở phía trên của nó, ở trên của
không thì mình sẽ bằng như này thử nha. Đúng gì sao được không? Không phải để trống, không phải để trống, vậy là nó phải bằng cái số, không phải để trống mà là nó phải bằng cái số này mới đúng. Đó, đúng rồi đó. Đây, tức là mình kéo lên đây luôn nhé cho nó dễ đọc. Đây, nếu trong trường hợp mà cái tài khoản nợ là 133 và cái số mà số lượng cái hóa đơn đó nếu như mà nó lớn hơn cái số lần xuất hiện của cái hóa đơn ở trong cái bảng hóa đơn ghi chung này nó lớn hơn 1 thì mình sẽ lấy cái ô trước thuế liền kề. Còn nếu mà không thì mình sẽ lấy cái ô bằng thuế. Cái ô bằng thuế này là các bạn dùng để cho cái trường hợp mà cái dòng hạch toán trước thuế này. Còn cái trường hợp mà nó bị phone là nó không phải 133 thì mình sẽ dùng cho cái trường hợp là hạch toán cái tiền thuế đó. Thì bạn kéo này, ok, hy vọng nó đúng, hy vọng nó sẽ đúng. Ok, này, thì thấy mình thì mình nghĩ nó sẽ khá chính xác. Thì ở đây mình sẽ dùng một cái phương pháp để mình test coi nó đúng hay không. Ok ha, mình sẽ lấy chia thôi. Mình cứ lấy cái số tiền mình dùng công thức luôn đi ha. Thôi công thức nhiều bài nữa. Nếu đi, nếu cái này mà khác không cái nhảy này thì sẽ lấy cái số tiền này, chia cho chính nó để ra cái thể số đó, chia cho nó nhảy xuống dưới. Còn không thì để nhảy đi, mình có đúng không? Công thức kia rồi, ok, mình sẽ ok nha. Rồi bây giờ mình lọc cái thằng này có hóa đơn thôi, cái kia mình không kê nha, mình không quan tâm nha, còn sao đã. Rồi mình xem thử coi nó có cái nào. Một là nó sẽ bằng với cái dạng mà cái tiền trước thuế chia cho cái này thì nó sẽ là 1. Còn đối với thuế thì nó sẽ là cái dạng 0,1 hoặc là 0,8 hoặc là 0,5 gì đó tùy theo cái thuế suất của mình. Rồi, thì mình sẽ lọc thử nha, coi nó như nào. Này 0,08, 0,1 với lại 1 vậy là đúng rồi đó. Mình coi thử nha, mình coi thử này. Ví dụ cái thằng 2 nha, coi cái tầng 1 cái 3 đi. Này các bạn thấy cái này nó đúng rồi đúng không? Là nó ở thuế suất này, thuế suất đây là cái tiền á, cái cột này là bị sai rồi nha. Cột này là hiện tại là đang sai đó. Đừng lấy cột này, ví dụ đây thì mình lấy này 1,8 này, tiền thuế này, tiền trước thuế này thì nó chia ra nó 0,1 này, cái này 0,8 này, các bạn lấy chia này đó, 20 chia cho này đó, nó ra 0,8 rồi. Ví dụ có một cái dòng nào sai mình chỉ cần lọc thôi là mình biết liền à. Mà ở đây thì không có cái nào sai hết nên nó đúng hết thôi. Này đây 1 không này đó, 1 hoặc là 0,1 thì nó ok. Vậy nha, sao nó ra 1 nha. Cái này chỉ như thế này. Có một số cái công thức lúc mà kia mình lấy mình làm xong nó không có chạy hết. Ở đây cái đoạn này nó không có chạy được hết cho tất cả các phía dưới này, cho nó chạy hết.
Đây, mình thấy mấy cái size liền này. Mình xem nó sao. 5% chắc đúng này. Có cái mấy cái 06, 08 trên Google Lens. Ok. Ồ, nó có mấy cái thôi. Để xem sao. Có mấy cái thôi. Chứng từ thôi, mình sẽ lọc ra để mình xem cho nó dễ hơn. Đây. Một cái nha, hai cái. Nó có hai cái sai, nó hai cái trường hợp rất là đặc biệt thôi. Này nó có 3 dòng này nha bạn. Sao nhỉ? 388 3288 926 3288 926 cái này cái 0,6 là sai cái này, sai cái này. Chị thử nha. Sáu. Mình cũng không rõ cái máy bay này lắm, nhưng mà nó rơi vào một cái này thì nói chung là cái này chỉ hỏi là khách hàng thôi, cái nó không lỗi kệ lắm. Cái này nó từng ngày cái dòng 0.9 không có dòng 0.9 không có dòng 0.9 hai cái này chia nhau nhau. Cái này thì mình hỏi khách hàng thôi, tại nó công thức thì đúng nhưng mà nó rơi vào cái trường hợp gì đó thì cũng không rõ lắm. Ok nhé. Rồi, vậy là mình xong được cái cột tiền ở khoản. Thì cái cột tiền trước thuế là hiện tại nó sẽ đấy ở hai giá trị thôi. Một cái là đấy ở cột này có đúng hết không ta? Cột này cũng cột này đúng này, cột này đúng, trong mấy cái một nó đúng, một cũng đúng. Mấy cái nó bằng 1 thì mình sẽ phải lấy ở bên này, còn cái 1 thì mình sẽ lấy ở bên này. Thì nếu mà cái này bằng 1 mình sẽ lấy bên này, mình sẽ lấy bên này, còn nếu không thì mình sẽ lấy bên này để ra cái tiền trước thuế này. Rồi, ok không? Tiền trước thuế. Cái cột này làm hơi lâu một xíu các bạn. Để mình copy vô. Thì cái cột cuối cùng là mình sẽ làm cái cột auto ref này. Thì cái cột auto ref này á, cái cột auto ref này á, thì mình sẽ có nhiều cách làm ha. Bây giờ nha, sẽ copy trước này nha, cái rồi là copy cũng trong cái sheet luôn.
mình muốn giữ cái thằng này là cái thằng trước khi này. Thì ở đây á, mình thường á, khi mà cái cột này á, mình sẽ, ví dụ các bạn thấy nè, có một số cái chứng từ á, nó sẽ nằm, cái dạng nó sẽ nằm cách xa nhau, tức là cùng một cái chứng từ mà thay vì nó nằm liền kề nó sẽ nằm cách xa nhau. Thì mình nếu mà mình để riêng cũng được, nhưng mà nó sẽ không có đúng với ý của khách hàng cho lắm. Thì ở đây mình sẽ, đầu tiên mình sẽ sắp xếp lại toàn bộ cái file này theo cái ô cái số chứng từ nha. Đây, mình sẽ sắp xếp lại toàn bộ chứng từ nha. Này, sẽ xuống dưới cùng này, xong mình sẽ bôi hết tới đâu nhỉ? Tới đây đi, tới đây cho hết rồi đó, nó thông tin đó, hết rồi đó. Xong mình sẽ custom sort theo cái ô rate việc có số chứng từ của khách hàng. Ok. Mình sẽ sort thêm cái ngày nữa, cái ngày và cái số chứng từ nha, thì nó sẽ hợp lý hơn. Cái ngày trước whatever, cái số chứng từ reference. Cái này là nó là ngày bị sai á, thì cái này là nói chung là data mình làm mẫu mà, nói chung cái chỗ này lẽ ra là nó không phải 5 hay 0,3 đâu. Rồi bây giờ mình sẽ đánh cái số rep này cho các bạn nha. Thì ở đây mình có cái số đâu rồi, nó có số này, thì mình sẽ tạo một cái nháp này, mình sẽ tạo một cái dựa trên cái số rep, mình sẽ tạo ở đây nhá. Nếu như mà mình cho đầu tiên là một trước này, nếu mà cái số này nó thay đổi á, cái số này mà nó khác cái số này, thì mình sẽ lấy cái số ở trên cộng vào 1, còn không thì mình sẽ giữ nguyên cái số ở trên đối với những cái nội chung. Rồi mấy cái này chỉ các bạn thấy cùng số 935 này là nó 14 hết này, nó 14 hết. Mình giữ đây 14 hết này, rồi nó lần qua nó 15 rồi, 16 rồi. Ở đây mình sẽ làm cái hàm auto sẽ bằng cái theo cái mật lệnh của phần mềm thôi, auto những cái và cái số này, cái số mình tạo ra ở đây. Ok, đó là xong, lưu lại không. Rồi ở đây mình sẽ copy hết, cần giữ shift các bạn. Rồi ở đây mình copy hết này, qua đây mình back value, đó. Vậy là xong cái phần import chứng từ GL các bạn. Thì thực ra nó cũng không có gì hết, nó chỉ có một cái chỗ này thì nó hơi rối một xíu, cái cột này. Thì hy vọng các bạn coi video một vài lần hay 3-4 lần gì đó để các bạn nắm được cái chỗ này. Nó có nhiều cách làm, thì miễn sao mình ra được cái kết quả như ý là được. Rồi mình lưu lại nha. Đó, thì cái file này các bạn chỉ cần lấy vô các bạn import là xong. Nhưng mà thì tất nhiên là sau khi mà chúng ta đã import cái danh mục rồi thì mình chỉ cần lấy cái file này vô import thôi. Thì tất cả mấy cái file mà danh mục á mình có chuẩn bị sẵn ở đây hết rồi. Thì rõ ràng là trong quá trình làm mình đã có sẵn hết thông tin hết rồi, có mã, có thông tin hết rồi. Việc
import lần lượt là danh mục trước, xong rồi import chứng từ là xong. Trong trường hợp mà các bạn import một nửa chừng rồi á, mà các bạn kia thì các bạn cũng dùng cái hàm cao if thôi, các bạn xuất ra Excel nè, xong các bạn cao if, tức là các bạn xuất ra xong các bạn xem có cái mã nào đã tồn tại trong nó chưa, mình làm thử. Ví dụ đây nhá, ví dụ là mình làm giữa chừng ha, thì mình ví dụ mình copy này. Xong mình sẽ vô trong cái file này, mình sẽ xem coi trong cái mã này cái thằng nào mà nó có trong danh mục rồi, thì để sau mình sẽ không có bị tạo thêm nữa. Cái xem đây, ví dụ hai mã này nó có rồi thì mình biết, mình sẽ khi mình tạo mới mình sẽ loại cái này ra để cái file import của mình suôn sẻ luôn. Xem lại. Bây giờ mình coi lại cái file này một xíu. Đây, cái file no import.gl này, và sau khi import xong thì nó đã khớp hoàn toàn cái file này rồi. Chỉ có cái no import.gl này thì nhiều khi mình cũng phải kiểm tra lại nha. Thì cái đoạn đầu đó, nó là tài khoản liên quan đến một năm mấy nè, là tài khoản kho này nha. Đọc theo cái color vàng mà em bôi này, thì ở đây nó có cái trường hợp một là 1 năm là kia rồi, không qua cái trường hợp này là 1 năm rồi. Cái trường hợp tiếp theo là cái chuyện lại lỗ là chắc chắn bỏ rồi. Cái trường hợp thứ ba là mình lấy cái doanh thu từ bán hàng. Thì các bạn lưu ý là nếu mà mình doanh thu từ dịch vụ thì mình phải nên chú ý cái chỗ mà doanh thu dịch vụ nha. Thì thay vì cái kia mình lấy bỏ hết cái doanh thu đi, thì mình sẽ lấy mình sẽ trừ lại những cái chứng từ của doanh thu dịch vụ để mình import vô. Rồi cuối cùng là cái thuế. Cái thuế thì nó sẽ đi theo trong cái kia rồi, trong cái thuế của những cái chứng từ mà mua và bán liên quan đến kho, nó sẽ đi kèm. Thì cái thuế lúc nãy là mình làm theo cái dạng mà cũng là dạng tìm á, cái dạng kiểm tra ngành thuế này. Các bạn cứ coi lại. Cái phần kho thì để mình sẽ hướng dẫn sau này nha. Cảm ơn các bạn. Thật ra thì trong cái quá trình mà chuyển đổi dữ liệu á, thì mình có thể làm mới cái hệ thống tài khoản cũng như là kiểm tra lại hết. Ví dụ như đây là cái hệ thống tài khoản mà các bạn đang làm á. Ví dụ có một số cái các bạn muốn mở rộng hay gì đó ra thì có thể tạo thêm hay là gom bớt một số tài khoản. Ví dụ gom bớt chẳng hạn như là một số tài khoản nó hơi rắc rối thì các bạn có thể gom, thì các bạn sẽ để cái này, hai cái này là chung một cái tài khoản chạy trong cái giao diện này thôi. Thì khi đó tạo thì chỉ tạo một cái, hoặc là thêm mới được cái tài khoản. Nói chung khi mà làm một cái phần mà chuyển phần mềm thì cũng có thể giúp cho mình được nhiều cái nếu mà mình làm. Ví dụ như là mình có thể config lại hết tài khoản, hay là mấy cái danh mục mã nhập cấp rồi nó rõ ràng hơn cho mình. Xin cảm ơn các bạn.